At 10 Vào 10 a.m. giờ sáng on ngày January 15 tháng 1 15th, năm 1947, 1947, Betty Betty Bersinger, Bersinger, a housewife, một bà nội trợ while gia walking đình, along trong khi Norton đang đi dọc theo Avenue đại in lộ Los Norton ở Angeles, Los Angeles, discovered a đã phát strange hiện ra một vật thể human-shaped hình người kỳ lạ object nằm lying ở on trên an một bãi empty đất lot trống by the bên lề đường. roadside. Khi mới When nhìn she thấy nó, first saw it, Betty bảo rằng Betty said vật thể the kia trắng object đến was mức so bà ấy white tưởng nó là một con ma that nơ she tranh. thought it was a Nhưng khi quan mannequin, sát kỹ càng but hơn, upon bà closer ấy mới nhận ra inspection, rằng she đó là cơ thể realized trần it was trụi the của một cô naked gái đã body chết. of a dead Ngay sau girl. đó, Betty Betty đã lập tức immediately gọi called và and thông báo cho chính reported quyền it địa to the phương. local authorities. Xin chào, lại là tôi đây. Hello again, Và hôm nay it's me, tôi sẽ kể cho các bạn and nghe về today vụ án I'll thực tell sự you đen about cực the kỳ nổi extremely tiếng đã xảy famous ra vào năm Black Dahlia case that 1947 occurred in mà cho đến nay hung thủ 1947, vẫn chưa được tìm thấy. for which the killer has Thi thể được still tìm not thấy been là found của to this Elizabeth day. Short, hay còn The được biết body đến phổ found biến was hơn that of về cái tên thực Elizabeth dược Short, đen. more Có lẽ commonly là known do as cô the ấy có Black một mái tóc Dahlia, đen nhánh và những perhaps bộ due quần to áo màu her đen mà jet cô ấy hay black mặc. hair Cơ and thể the cô ấy black đã bị cắt outfits đôi she ra làm often hai phần wore. tại vùng eo, Her body và had có been một vài cut bộ in phận nhỏ half trên at cơ the thể của waist, cô ấy and cũng đã bị some cắt small xẻo đi. parts of her Mặc dù body bị had giết also hại been và cut làm biến off. dạng một cách dã man, thì Although thi thể của brutally Elizabeth murdered and lại không có một mutilated, vết máu nào Elizabeth's cả. body Điều had này no có nghĩa blood là on it ai at đó đã all. làm sạch cho thi thể này This một meant cách kỹ that càng someone had trước khi carefully đem bỏ cleaned nó the lại body tại đại before lộ leaving it Norton. on Norton Tại Avenue. hiện trường, hung thủ đã để At lại the một bao scene, tải dính the máu killer had cùng một left a dấu chân giữa những vết blood-stained bánh xe bag ô tô along with a ngay gần hiện footprint trường vụ between án. tire tracks Sở near cảnh the sát tại crime Los scene. Angeles đã có thể nhận The dạng ra Los thi thể Angeles của Police Elizabeth Short Department was nhờ able vào to dấu vân tay của identify cô ấy. Elizabeth Short's Một cuộc khám body nghiệm tử thi through her vào ngày 16 fingerprints. tháng 1 năm An 1947 autopsy đã được was thực hiện performed trên on thi thể của Elizabeth's body Elizabeth. on January Những 16, dấu vết trên cơ thể của cô ấy 1947. gợi ý rằng người phụ The nữ đáng marks thương on này her đã bị body trói buộc và suggested tra that tấn dã this man, và unfortunate nguyên nhân cái woman chết của had cô ấy been là do cruelly ngạt tied thở up và and xuất huyết não. tortured, and the cause of her death was asphyxiation and cerebral hemorrhage. Cảnh sát sau đó đã bắt đầu The cuộc điều police tra then began với their hy vọng sẽ tìm investigation, ra được thêm hoping to nhiều thông find tin out khác về more nạn nhân hơn. information about the victim. Elizabeth had moved to chuyển Los đến Los Angeles in Angeles July vào tháng 7 năm 1946 and had been 1946 working as a và cô ấy waitress đã làm while việc trying như to một become bồi an bàn actress trong khi in đang cố gắng Hollywood. để trở thành một diễn During viên that tại time, Hollywood. she had found Và her trong thời ideal gian đó, partner, cô đã Matt tìm được người bạn Gordon, đời lý an tưởng Air của mình, Force officer, đó là Matt Gordon, and the two had một sĩ quan promised to không become quân, husband and và wife cả hai đã when they hứa returned sẽ from trở the thành vợ war. chồng khi anh trở về But từ that cuộc chiến. promise was just Thế nhưng, unfulfilled lời hứa words đó when cũng chỉ Matt là những lời died in nói không được battle thực hiện and could khi Matt never đã tử trận reunite with và his mãi love. mãi không thể tái ngộ với người Elizabeth was thương. devastated, Elizabeth locked đã đau herself in khổ her tột room độ, and nhốt mourned mình for trong her phòng lover. và tiếc thương cho người Heartbroken yêu after của the mình. death of her lover, Đau đớn sau cái chết của Elizabeth người began tình, to engage in Elizabeth one-night bắt đầu lao stands đầu with vào những any cuộc tình man một she đêm met. chóng vánh với bất kỳ The người đàn ông last nào mà person cô to ấy see gặp. Elizabeth Người Short cuối cùng nhìn alive thấy was Elizabeth Robert Short Manley, còn sống là Robert also one of Manley, her lovers. cũng là một người tình của On cô nàng. January 9th, Vào ngày 9 tháng 1 1947, năm Robert drove 1947, Elizabeth to Robert đã Biltmore lái xe Hotel in Los đưa Angeles. Elizabeth tới They khách said sạn goodbye at Biltmore tại 6:30 Los p.m., Angeles. and that was Hai người the tạm biệt last time nhau Manley vào lúc saw 18 giờ Elizabeth. 30 phút. What happened in the Và đó week cũng from là when lần cuối Elizabeth cùng arrived at the Manley Biltmore nhìn thấy Hotel until her Elizabeth. body was Chuyện đã discovered xảy ra trong thời remains gian an một tuần unsolved kể từ mystery. khi Elizabeth We can đến only khách be sạn certain of Biltmore one thing. cho đến lúc xác During của cô ấy those bị phát 7 hiện days, vẫn là một bí ẩn Elizabeth chưa được had a giải đáp. fateful encounter Chúng ta chỉ with có the thể chắc killer chắn who một took điều her là life. trong 7 ngày đó, On Elizabeth January đã có cuộc gặp gỡ 24th, định mệnh với kẻ sát 1947, nhân đã a tước đi mạng sống suspicious của mình. envelope was sent to the Los Angeles Examiners. The Vào ngày envelope 24 included a tháng 1 letter năm written with letters cut 1947, out from một phong newspapers thư đáng and some ngờ other đã được gửi handwritten đến những giám định content. viên Los Along Angeles. with it were Phong thư đó Elizabeth bao gồm một Short's bức thư personal được viết bằng những items, chữ cái including được birth cắt ra từ những tờ certificate, báo business và một cards, vài những nội dung khác được viết bằng photographs, tay. various Cùng với names đó written on là a những vật piece of dụng cá paper, nhân của and an Elizabeth Short, address book. bao gồm giấy khai sinh, All of danh thiếp, these had been những bức thoroughly ảnh, những cái disinfected tên with khác nhau được viết gasoline, trên một tờ giấy just like the và way một cuốn sổ Elizabeth's địa chỉ. body had been Tất cả những cleaned. thứ này đều đã được khử According trùng to sạch the sẽ police, và kỹ this càng bằng xăng, envelope cũng likely giống như came cái from cách the killer. mà thi thể của Elizabeth đã được Police tẩy also rửa. Theo contacted cảnh about sát, thì 75 nhiều khả men năng là phong whose thư này names đến từ hung appeared thủ. in Elizabeth's Cảnh sát address cũng đã book, liên lạc với but khoảng most of 75 them người were đàn just ông và những cái acquaintances tên of xuất hiện trong cuốn Elizabeth sổ and địa had chỉ no của Elizabeth. close relationship Nhưng with đa her. số họ cũng chỉ là những người quen biết sơ qua After Elizabeth examining thôi và Elizabeth's không hề body, có quan hệ the thân thiết authorities gì với cô believed cả. that the Sau khi perpetrator khám nghiệm was thi thể someone của with Elizabeth, knowledge in các the nhà chức medical trách tin field. rằng thủ phạm chính là So ai the đó có police kiến thức trong interviewed ngành
y people học. at the USC Vậy nên Medical cảnh sát School, đã tra hỏi a những người place trường y close dược to where USC, Elizabeth's body một had nơi been nằm gần với found. địa điểm mà thi thể của But Elizabeth after đã được tìm interviews thấy. and searches, Nhưng sau they những cuộc still tra hỏi couldn't và tìm find kiếm thì anything họ vẫn that chưa could thể help tìm the ra được điều gì có thể investigation giúp progress cho cuộc điều tra further. tiến xa Although thêm cả. efforts to find the Mặc dù truth những have nỗ lực để gradually tìm ra sự thật faded, đã dần lụi public tàn, interest thế in nhưng the sự hứng thú story của công has chúng đối not với câu chuyện này diminished. vẫn chưa thuyên giảm. The Vụ án unsolved mạng chưa murder lời case giải of của Elizabeth Elizabeth Short Short đã has truyền cảm hứng inspired cho the nội dung content của rất of nhiều những many cuốn sách different và bộ books phim and khác nhau. films, Nổi tiếng most nhất notably là cuốn sách The Black Dahlia, một a tiểu thuyết giả fictional tưởng novel được xuất published in bản vào năm 2008 2008, based on được tạo Elizabeth's ra case. dựa trên vụ án của While the Elizabeth. Black Dahlia case Trong khi remains vụ án của thực unsolved, dược đen vẫn chưa được many giải quyết, theories about có who rất nhiều could những have giả thuyết committed về this kẻ có crime thể đã gây have ra been tội put ác này được forward. nêu lên. A large Có một number số of lượng people lớn người actually đã thực came sự to đến confess để to thú this nhận về tội crime, ác này. but most Nhưng of hầu these hết, confessions những lời thú were nhận này proven đều đã được chứng minh là false. sai sự thật. As for the Vì lý reason do là why tại this sao hiệu effect ứng này lại xảy occurs ra when there is khi a mà có lượng large lớn những number người of thực sự people thú nhận về actually tội ác mà họ confessing to không làm, crimes they didn't thì commit. tôi cũng có thể nghĩ đến I được can vài think lý of do. a few Những tra reasons. khảo viên của các sở The cảnh sát của Mỹ interrogators of tin U.S. rằng police những người vô departments tội believe hầu như that sẽ không bao innocent giờ thú people nhận về will một tội ác almost mà họ không never làm. confess to a Thế nhưng crime they những didn't vụ việc này commit. vẫn khá là phổ biến.
However, Vào những năm these incidents 1990, were quite khi mà common công in nghệ the về DNA 1990s. bắt đầu được When sử DNA dụng để technology có thể xác began to nhận be được used chính to xác những kẻ accurately tội phạm, identify criminals, thì các nhà nghiên cứu đã có thể researchers nêu were lên able to được 3 lý propose do như 3 sau, reasons as là follows. những người vô tội hoàn toàn có thể tự nguyện thú nhận Completely về một innocent tội people danh can mà mình không voluntarily làm confess để to a thu crime hút they sự chú didn't ý. commit to Thứ attract hai, attention. những người bị tra khảo Second, bởi những điều tra people viên hung interrogated hăng by và giận dữ aggressive and angry sẽ tự thú nhận investigators về will tội danh confess to the crime chỉ để chấm dứt just cuộc to thẩm end vấn the căng tense thẳng mà họ interrogation đang they phải are trải going qua. These Những lời thú confessions are nhận này called false được gọi là compliant những lời thú nhận confessions. sai tuân And thủ. finally, Và cuối cùng psychological là những vấn issues đề về during the tâm lý. interrogation process. Khi đang trong quá trình bị thẩm The person vấn, being người đang bị interrogated tra will, khảo for a trong một moment, giây phút be sẽ hoàn toàn bị thuyết phục convinced rằng that they are mình chính là responsible người for phải this chịu trách crime. nhiệm cho tội danh này. With the Black Dahlia Với vụ án case, thực after dược being đen, widely sau khi known được to the biết đến public rộng at that rãi với time, công chúng vào thời when điểm đó, newspapers khi các competed tòa to soạn write thi nhau articles viết bài mổ dissecting xẻ the về câu story, chuyện này, dozens, thì đã có hàng chục, hundreds of hàng people trăm những came người to đã đến confess để to thú this nhận về tội crime, ác này. and many of these Và có people nhiều người couldn't trong số even này identify thậm chí Elizabeth còn through chẳng her nhận dạng được intimate Elizabeth photos. có những bức ảnh cận This mặt. case Vụ remains án này vẫn chưa được unsolved. giải mã. After all Sau those tất cả những lời confessions, thú tội đó, authors of crime có các tác stories giả về have các bộ pointed truyện out tội phạm many còn chỉ ra được similarities nhiều những between điểm the tương đồng Black của vụ án Dahlia thực dược case đen and the với những cases vụ of án the của cảnh sát nhân Cleveland torso Cleveland killer Torso that occurred xảy from ra vào những năm 1934 to 1934 đến 1938, where the 1938, killer's method khi cách thức also giết người của included cảnh sát nhân dissecting, này cũng gồm chopping, mổ xẻ, and chặt mutilating chém the và làm biến victim's dạng cơ body. thể của nạn nhân. There were Có many rất nhiều nghi suspects phạm được nghi believed ngờ to là be the thủ real phạm thực sự culprit của in vụ the án thực Black dược Dahlia đen. case. Trong đó phải kể đến Among Leslie them, Dillon, Leslie lúc Dillon, đó đang là một then nhân a viên khách sạn 27 27-year-old tuổi, hotel một nhà văn đầy employee, tham vọng an và là ambitious một cố writer, nhân viên and a của former dịch vụ employee tang of lễ a funeral đã trở thành nghi service, phạm became khi a anh ta gửi suspect bức when he thư đến sent nhà a tâm lý letter to học Dr. Paul Paul DeRiver DeRiver, của the sở cảnh sát Los psychologist of the Los Angeles vào Angeles tháng Police 10 năm Department. In 1948. October Leslie đã bày 1948, tỏ một nỗi khát khao Leslie để có thể expressed viết a một cuốn desire sách to write a về vụ book about án của Elizabeth Elizabeth Short's Short, case, while đồng also thời revealing cũng thể his hiện những bản chất perverted biến and thái và bạo violent lực của nature. mình. Leslie đã Leslie nghi rằng bạn mình, suspected that his Jeff friend Jeff Connors, chính là Connors thủ was the phạm. culprit. Thế nhưng, sau những However, cuộc trò after chuyện qua thư từ, conversations through thì nhà tâm lý letters, học DeRiver psychologist lại tin DeRiver rằng believed that Leslie Leslie Dillon Dillon was the one mới who là người đã actually thực sự gây ra caused cái chết của Elizabeth's death. Elizabeth. The two Cả hai người later sau đó đã agreed to đồng ý meet gặp to nhau discuss để this trao matter đổi thêm về further vụ việc này, and to find cũng Jeff như là Connors, để đi tìm Jeff suspect Connors, in Leslie's nghi phạm hypothesis. trong giả thuyết của Leslie. On this Trong trip, chuyến đi này, Dr. DeRiver thì tiến was sĩ accompanied DeRiver đã by được an đồng hành undercover cùng với một policeman cảnh sát named ngầm O'Mara, tên là O'Mara, posing as a đóng driver giả and là một người tài bodyguard for xế cũng như DeRiver bảo on vệ the cho journey to DeRiver. find Jeff Trên chuyến Connors. đi tìm Jeff Connors, DeRiver believed DeRiver that tin this rằng person người này didn't thậm chí even còn không tồn exist, tại, further càng củng cố thêm reinforcing cho the suy thought nghĩ that là Leslie Leslie Dillon Dillon mới là was the thủ real phạm thực sự, culprit, khi mà anh as ta he đã had chia shared sẻ a rất lot nhiều of những thông tin detailed chi tiết information mà that chỉ có only kẻ giết Elizabeth Elizabeth Short's Short killer mới có could thể have biết được known. mà thôi. Anh ta He cũng also tỏ ra vẻ seemed rất very am hiểu familiar khu vực with xung the quanh, area chỗ mà around thi where thể của Elizabeth's Elizabeth được body tìm was thấy. found. Sau đó, Later, Leslie Dillon đã bị Leslie bắt về đồn Dillon cảnh was sát ở Los arrested at the Angeles Los và bị Angeles tra police khảo bởi tiến sĩ station and DeRiver. interrogated by Cảnh Dr. sát rồi DeRiver. cũng tìm ra Jeff The Connors. police also Tên found thật của Jeff anh ta Connors, là R.T. whose Lane, real name đã ở was Los R. Angeles Lane, vào thời điểm xảy ra who án had mạng, been in Los và lúc đó Angeles đang làm at the việc tại time of the Columbia murder Studio, and was then một địa working điểm at mà Columbia Elizabeth hay Studio, tới. a place Cuối cùng Elizabeth thì often Leslie Dillon visited. cũng được thả ra do cảnh Finally, sát không thể tìm được Leslie những chứng cứ Dillon was cụ thể released cũng như because hoạt the động của police Leslie couldn't vào khoảng find thời gian xảy specific ra án mạng. evidence or Leslie Leslie's Dillon đã không phải activities hầu around tòa the time vì of một the số những murder. sai lầm về tài liệu. Leslie Dillon Những điều này didn't have to khiến go nhiều to nhà court giả thuyết học due to tin some rằng document vụ án thực errors. dược đen đã không bao giờ These được giải things quyết made many vì cảnh theorists sát đã che believe đậy that the nó. Black Dahlia case was never Có nhiều chi solved tiết đã because chỉ the ra rằng police had thủ covered phạm it là up. một nhà giải phẫu học, Many hoặc details ít pointed nhất out là có that kiến thức đầy the đủ về lĩnh vực perpetrator này, was a vì vết surgeon, cưa đôi or người at được thực least hiện had trên thi full thể của knowledge in this Elizabeth field, quá gọn because gàng. the cut Chỉ có người dividing the trong ngành body có on thể làm được như Elizabeth's thế. corpse Tuy was nhiên, too neat. sau khi điều tra, Only thì các someone người in làm the trong ngành phẫu industry thuật có could liên have quan done đến that. Elizabeth đều However, có chứng cứ ngoại after phạm. investigation, the people in the surgical field related to Elizabeth all had alibis. George Hodel was born on được sinh vào October ngày 10 10, tháng 10 năm 1907, 1907, grew up in lớn Los lên tại Los Angeles, Angeles, California, very intelligent rất and well thông minh educated và được with học an hành tử IQ tế of up to với chỉ số 186. IQ lên tới However, 186. he encountered many Dù vậy,
vậy, scandals thì ông related đã to gặp his rất nhiều private bê bối life, liên quan đến đời tư, was expelled bị from đuổi khỏi trường đại university học for vì đã sleeping lên with giường his với vợ của giáo professor's sư của wife, mình, committed bê bối loạn luân incest với with chính his người con own gái ruột, daughter, and và had có tận 4 bốn người wives in vợ his trong lifetime cuộc đời của before mình, dying in trước khi chết vào năm 1999 at the age 1999 of ở tuổi 91. 91. Around Khoảng năm 2016, 2001, một a thám former tử đã về detective hưu of the của Los sở cảnh Angeles sát Los Police Angeles, Department, thám tử Steve Steve Hodel, Hodel, đã tìm found thấy được những bằng suspicious chứng đáng nghi evidence về about bố his mình father, là George George Hodel. Hodel. Ông tin rằng believed his bố father mình was the chính là thủ phạm perpetrator trong in vụ the án Black thực dược Dahlia đen. case. Khi xem xét tài sản While của cha examining mình, his father's Steve đã tìm thấy một belongings, album ảnh Steve found được a cất giấu photo trong một album chiếc hộp. hidden in a Nó đủ box. nhỏ để nằm It gọn was trong lòng small bàn tay enough to ông. fit in the palm of Cảm his thấy như vừa hand. khám phá ra một He thứ gì felt đó. like he had Ông đọc discovered nó. something. Nó He chứa đầy read những it. bức ảnh rất bình It thường. was full of Mẹ, very bố và ordinary anh trai của photos. George, cũng như Mother, những bức chân dung của father, gia and đình. George's Nhưng brother, ở phía as well sau as family có thứ đã đập vào portraits. mắt ông ấy. But at the back Hai was bức ảnh something của một that người phụ caught nữ his trẻ. eye. Mắt cô Two nhìn photos xuống of a young với mái tóc woman, đen her xoăn. eyes looking Sau khi down quan sát kỹ with càng, dark hair. ông ấy nhận ra rằng After careful những tấm ảnh này observation, thực sự rất tương he đồng với realized that Elizabeth these Short, photos were thực dược very đen. similar to Sau Elizabeth khi điều Short, tra thêm, the Black thì Steve cũng Dahlia. biết được thêm là After vào năm further 1947, investigation,
Steve also Hodel learned that cũng đã in được liệt vào danh sách 1947, một trong những George kẻ tình nghi Hodel hàng was đầu also trong vụ án listed này. as one of the Các prime bức ảnh hiện trường vụ suspects in án this cho thấy case. Short đã Crime được phẫu scene thuật cắt photos bỏ bản showed thân, that Short một thủ had thuật cắt cơ undergone thể a bên dưới cột sống thắt lưng, hemicorporectomy, vị trí duy a nhất surgical mà cơ thể có thể procedure bị to cắt cut the làm body đôi below và the không bị làm lumbar gãy spine. xương. Cũng là kỹ The thuật đã only được dạy place where the vào những body năm can be cut in half 1930 without khi mà breaking George bones, Hodel còn đang học which trường was y. also a Những technique lá thư được taught gửi in cho the báo chí và cảnh sát từ 1930s hung thủ when George cũng mang một Hodel nét was tương still đồng in giống medical như chữ viết school. tay của George. The Có khoảng letters 8 sent người to vào the thời điểm press đó and cũng police đã from khẳng the định killer rằng also George bore và a Elizabeth resemblance cũng đã to có một mối George's quan hệ handwriting. vào năm 1946. About 8 Vào people năm at that time 2003, also ở confirmed kho lưu that trữ George tài and liệu của Elizabeth văn had a phòng luật sư relationship quận in Los Angeles, 1946. người ta đã tìm ra một cuốn băng, In trong đó có giọng 2003, của George the Hodel. archives of the Los Những tài liệu Angeles đi County kèm District cho thấy là vào Attorney's năm Office, 1950, a tape was trong found lúc with vẫn còn đang là George nghi Hodel's phạm của vụ voice. án thực dược đen, Accompanying thì nhà của documents George showed that tại in Hollywood đã bị 1950, gắn máy while nghe still lén a bởi suspect sở in cảnh the sát Black Los Dahlia Angeles. case, Trong cuốn băng George's đó, house in George Hollywood đã had nói một been điều như bugged by sau: the Los Angeles Police cứ cho Department. rằng tôi là kẻ đã giết thực In dược that đen đi. tape, Thì bây George giờ said họ something cũng like không thể chứng this. minh được điều đó nữa rồi. Suppose I did Họ kill không the thể tra Black khảo thư Dahlia. ký của tôi nữa They couldn't vì prove cô it ấy đã now. chết rồi. They Họ can't biết talk to my là tôi đang secretary giấu giếm gì đó, anymore because nhưng she's cũng chẳng dead. còn quan trọng nữa. They know I'm Cô ấy hiding đã bị giết something, rồi. but it Có doesn't thể matter là anymore. chính tôi đã She's giết thư been ký của killed. mình. Maybe I did kill my Hodel cũng đã secretary. từng bị nghi ngờ là thủ phạm Hodel had trong vụ also án been mạng của Lewis suspected of being Springer the vào perpetrator tháng in the 6 murder năm of Lewis Springer 1949. in June Steve Hodel cũng 1949. nghi ngờ là trước khi sang châu Steve Á vào Hodel cuối những năm also suspected that 1940, before going George to Asia Hodel in đã the sát late hại 10 người phụ nữ 1940s, trẻ, George bao gồm nữ Hodel diễn viên had Jean killed 10 Spangler, young women, người mà đã mất including tích vào năm actress Jean 1949 Spangler, who khi had đang tìm cách để disappeared in phá cái thai trong bụng. 1949 Steve while nói trying rằng to get an vào thời abortion. đó, bố ông là Steve bác sĩ said that duy at nhất that tại Los time, Angeles his thực father hiện was các the ca only nạo phá doctor thai. in Los Các chi Angeles tiết từ những vụ performing giết người ở Los abortions. Angeles dẫn Steve đến một Details chuỗi from the các vụ giết murders người in khác Los ở Angeles Chicago. led Steve Sau to a đó series dẫn of ông đến other vụ giết murders hại in một người phụ nữ Chicago, 28 then tuổi led him to tên the là murder of Lucilla a LaLue, 28-year-old woman người named có thi thể Lucilla không mạch LaLue, vải, bị cắt whose xẻo, naked, rất giống với mutilated thi thể body của was Elizabeth very Short. similar to Thi thể của Elizabeth cô Short's. được tìm thấy Her rải body rác was found cách about nhà của half a George mile from khoảng nửa George's dặm, house dọc theo một along con a phố street có named tên là Zodiac. Zodiac. At Đúng this thế, point, vào thời điểm Steve had này, found many Steve đã links tìm thấy between rất the nhiều Black những mối liên Dahlia kết killer giữa hung and thủ the của thực Zodiac dược đen killer. và sát nhân He từ feared Zodiac. that this would go Ông too lo sợ far rằng and chuyện này people sẽ đi wouldn't quá believe him xa, anymore. rồi mọi người sẽ không tin vào lời ông nói This nữa. story would Câu become chuyện too này sẽ crazy. trở nên quá The điên Black rồ. Dahlia killer Sát and nhân the của thực dược Zodiac đen killer và were sát the nhân same Zodiac là person, một sao, and that và person kẻ was đó his father. lại chính là bố ông. Steve believes his father carried out the murders in or near the Steve tin family rằng home at that bố mình time. đã thực hiện các vụ giết người ở Steve trong said hoặc this gần house ngôi had a nhà của gia secret đình vào room thời điểm that đó. George had Steve forbidden cho him biết and ngôi his nhà này có siblings một from căn phòng bí entering. mật mà George đã cấm Suspecting anh that em của mình bodies không might have được been bước vào đó. disposed of Nghi nearby, ngờ rằng các thi thể Steve có thể bị phi Hodel tang ở gần returned đó. to this house Steve in Hodel đã trở lại căn nhà 2012 này vào with a năm cadaver dog. 2012 cùng The với một con dog chó nghiệp detected vụ. decomposed Chú chó đã human nhận ra hơi scent thở in của many tử thi bị areas, phân hủy ở nhiều and khu when a vực. soil sample Và was khi một taken mẫu đất for được lấy analysis đi at the để end of phân that tích year, vào cuối năm đó, the results kết quả showed đã cho thấy that it rằng was nó positive có for dương human tính với hải remains. cốt There are người. many people who Có have rất nhiều người đã followed theo and dõi supported và ủng hộ the với giả almost thuyết gần như accurate là chính theory xác of của thám tử Detective Steve Steve Hodel, Hodel, trong đó including many có nhiều người có experts chuyên in the môn về lĩnh vực detective thám and tử legal và pháp luật. fields. Dù vậy, However, thì sau after 70 70 năm years, đến giờ, there is vẫn still chưa có no bất kỳ một official đầu kết chính thức conclusion nào for the cho vụ Black án Dahlia thực dược đen case. cả. The Thủ phạm đã perpetrator giết who killed Elizabeth Elizabeth nhiều Short khả is năng likely đến dead nay by là đã now chết and và will sẽ không never bao giờ phải face chịu legal sự trừng phạt punishment. của pháp luật. Thế But nhưng for Steve đối với Hodel, Steve the Hodel perpetrator thì has thủ been phạm found, đã được and tìm whether ra to rồi believe it or not và việc có will have tin to vào nó depend hay on không public sẽ phải opinion. tùy thuộc vào dư luận mà thôi.